trở lại bìa rừng nơi chú chuột truy mệnh đang trèo cây cau. Anh ta trong thời khắc xuất thần đã nghĩ ra diệu kế để cắt đuôi hai kẻ truy đuổi, nhưng đáng tiếc hiệu quả là không đáng kể. Lâm Hủ đã quá cáo giả nên không bị dính cái bẫy này. Sú bổ đầu, ngươi hãy ngoan ngoãn nộp mình đi, đừng để ta phải ra tay. Hắn đôm lưỡi quá, ta đã dùng đến ngụ ý này rồi mà vẫn không lừa được hắn. Hay là mình tập kích bất ngờ hắn ta nhỉ? Dù sao chỉ một tên này thì vẫn dễ đối phó hơn khi nãy. Khoan đã, hình như có gì đó kỳ lạ ở đây. Hắn ta hình như không phải là đã phát hiện ra mình, hắn ta chỉ là đang cố tỏ điều đó mà thôi. Động thái này chiêu dung cây dọa, khi nếu thật sự đã biết thì hắn ta đâu cần phải do dự như vậy. Kế sách tưởng như xé nháp này của truy mệnh thì ra lại có tác dụng thật. Lâm Hủ dù đã đúng trong tình huống này nhưng khu rừng rậm rạp và bầu trời đêm đã giúp truy mệnh không bị phát hiện. Lâm Hủ đánh động và xúc thế đợi sẵn hồi lâu nhưng xung quanh chỉ có tiếng dế mèn gọi mái. Không có một tiếng động lạ nào, chẳng lẽ ta đã phán đoán sai lầm? Quanh quẩn ở đây cũng không được việc gì hơn nữa, tìm kiếm trong khu rừng tối đen như mực thế này chẳng khác nào mò kim đáy biển. Giờ ta phải đi theo hướng nào đây? Chết tiệt thật, tại sao hắn còn lảng vảng ở đây vậy kìa? Mau xéo khỏi đây đi. Lâm Hủ còn loanh quanh chưa chịu đi khiến truy mệnh càng thêm căng thẳng. Nhưng anh ta còn căng thẳng hơn khi phát hiện máu của mình chảy ra đang chuẩn bị nhiễu xuống ngay gần chỗ Lâm Hủ đang đứng. Chỉ một giọt máu này rơi xuống thôi thì chắc chắn truy mệnh sẽ bại lộ. Mau lại đây Lâm Hủ, ta đã phát hiện ra dấu vết của tên bổ khoái đó rồi. Ngay lúc giọt máu rơi xuống thì tiếng kêu réo của Hắc Tâm đã kêu thoát truy mệnh. Nghe tiếng gọi Lâm Hủ lập tức triển thân đi, bỏ lại truy mệnh một mình trong bóng đêm. Tạ ơn trời đất phù hộ độ trì, không sao rồi, không sao rồi, thật là may mắn quá đi thôi. Bóng Lâm Hủ vừa khuất, truy mệnh lúc này mới dám hít thở trở lại bình thường, tim của anh ta đập mạnh như muốn văng cả ra ngoài. Nhưng như vậy đâu phải là xong, truy mệnh chưa kịp vui mừng thì đầu óc anh ta bỗng nhiên choáng váng, thân thể mềm nhũn rồi cả thân hình như bao cát rơi bịch xuống đất. Cũng phải thôi, với thân thể nhỏ như tàu lá cộng với việc bị mất máu quá nhiều thì giờ đây anh ta còn chưa mất mạng cũng đã xem là kỳ tích rồi. Không được bỏ cuộc, ta phải sống. Truy mệnh vừa rơi xuống liền vội lồm cồm bò dậy, vừa ngẩng đầu lên truy mệnh giật mình như bị ong đốt vì trước mắt của anh ta mờ ảo hiện ra hình bóng một người không thể phai mờ trong tâm trí. Tiểu Tú, là nàng đó ư? Tại sao nàng lại xuất hiện ở nơi này? Hai chữ Tiểu Tú vừa được cất lên thì truy mệnh cũng liền ngã vật xuống bất tỉnh nhân sự. Trong lúc mê man mộng mị, truy mệnh cảm thấy có một bàn tay mềm mại ấm áp đáng vuốt ve lên mặt của anh ta. Đây là giấc mộng đẹp để đưa tiễn trai tân mà ông trời hậu đãi cho anh ta hay là sự thật? Gia Cát Tiên Sinh 5 lần 7 lượt dung nhượng hòng thu phục nhân tâm của Tô Mộng Trầm. Ông ta nói năng không ngớt nhằm làm hắn ta thấy được đường tránh mà trở về, nhưng cũng vì nói nhiều dẫn đến phân tâm mà phải rơi vào hiểm cảnh. Một đao đoạn thạch phân kim vừa tới ngay trước ngực thì kỳ biến xảy ra. Kim ấn ở giữa trán của Gia Cát Tiên Sinh bỗng nhiên phát ra ánh hào quang rực rỡ. Hào quang sáng chói như ánh mặt trời này khiến Tô Mộng Trầm không khỏi thất kinh. Hào quang vừa lóe lên đã đẩy giạt đao kinh của Hồng Tụ Đao ra bốn phía, cùng với tiếng nổ to tổ chẳng là những ngọn sóng lớn từ dưới mặt sông văng bắn lên cao. Đúng là danh bất hư truyền, tu vị của Gia Cát Tiên Sinh quả nhiên cao tuyệt, chấn lực mà ông ta tạo ra khiến toàn thân của mình tê dại, uy lực nhấc người này rốt cuộc ông ta đã đạt tới cảnh giới nào? Hai đại kình lực va chạm vật lý tạo ra phản lực hất Tô Mộng Trầm bay ra xa mấy trượng, anh ta phải xoay gấp trên không mấy vòng mới ghi người dừng lại được, nhưng chân vừa đặt xuống đất thì đã nghe thấy giọng nói đầy ám ảnh ở ngay sau lưng mình. Tại sao lâu chủ lại thu đao không tiếp tục truy kích? Lâu chủ đã nhận ra con đường mình phải đi chưa? Chỉ vài khắc trước ta còn nhớ lâu chủ muốn ta để lại đây một cánh tay cơ mà, sao giờ lại đổi ý thu chiêu lại rồi? Thật không thể tin được, nhưng đúng là trình độ của ta và ông già này còn cách nhau quá xa, ta đã đánh giá sai về ông ta quá rồi. Gia Cát Tiên Sinh trước sau vẫn không muốn làm tổn thương hòa khí đối với Kim Phong Tế Vũ Lâu, nên dù đã thắng trong sát chiêu tổng lực của Tô Mộng Trầm vẫn không thừa thắng truy kích. Còn Tô Mộng Trầm lúc này chiến ý đã tiêu tán hết, trong lòng anh ta chỉ còn lại sự trống rỗng mơ hồ đến cùng cực. Sự khác biệt lớn nhất giữa người thành công và thất bại là có nhận thức được sự việc xung quanh mình hay không. Đây là kinh nghiệm của một người đã từng trải qua vô số biến cố. Một ngày nào đó sau này các hạ cũng sẽ nhận ra những điều đó như tôi. Việc có thể ra tay để chấm dứt sự lo lắng khi đến đây ngay sau khi hóa giải được đao kình vừa rồi đối với Gia Cát Tiên Sinh mà nói là quá dễ dàng. Tô Mộng Trầm hơn ai hết hiểu rất rõ điều đó, nhưng với thân phận của anh ta thì chỉ một biểu lộ nhỏ của sự sợ hãi cũng không được phép hiện ra. Thực lực của tiên sinh đã được chứng minh, Tô gia chúng tôi sẽ cân nhắc về lời đề nghị của ngài. Vừa rồi nếu vãn bối có gì mạo phạm xin tiên sinh hãy bỏ quá cho. Ý của những lời này của các hạ là vừa rồi đường đao đó chỉ mang tính minh họa chứ không có ý lấy mạng của lão phu sao? Đúng như vậy, tiên sinh quả thật là một người tinh tế,
Nếu vãn bối không thể biết được thực lực của người đang muốn thương lượng với mình thì làm sao có thể vào việc cho được chứ? Hào sảng lắm, giờ đây chúng ta có thể thoải mái đi vào vấn đề chính được rồi. Một đao này coi như đã xóa bỏ sự nghi ngại về nhau của chúng ta. Tiên sinh từng nói vì tương lai của đất Thần Châu này ngài sẽ không tiếc thân mình bảo vệ nó, cho dù phải đối đầu với bất cứ thế lực nào, có đúng không? Không sai, lầu chủ cứ tiếp tục nói đi đừng ngại. Tô Mộng Trầm sau khi chứng thực được năng lực của Gia Cát tiên sinh thì đã có biểu hiện quay xe thể hiện ý muốn đàm phán. Với cái đầu đầy sạn đến mức lắc không kêu của Gia Cát tiên sinh thì ông ta làm sao bỏ qua cơ hội này được. Tôi hiểu rằng với sức của một người thì không thể làm gì được. Tôi luôn lo lắng cho cơ đồ của Tô gia, nhưng quả thật sự bế tắc này đã kéo dài quá lâu. Với cương vị là người kế thừa gia tộc, tôi phải có trách nhiệm phát dương quang đại và giữ vững đại nghiệp mà bao đời gây dựng. Để hoàn thành được trọng trách của tổ tiên để lại thì việc chọn người cùng chơi là rất quan trọng. Tôi đã ngưỡng mộ tiên sinh từ lâu, hôm nay được chứng thực lại danh tiếng đó quả là rất vinh hạnh. Có thể đây sẽ là lần đầu tiên tôi đồng ý thương thuyết để kết hợp với người ngoài tộc. Ý của lâu chủ là sẽ đồng ý đứng ngoài cuộc chơi đang diễn ra này. Tôi đã tiếp xúc với nhiều lời đề nghị hợp tác, nhưng chỉ có ngài là không đặt ra điều kiện nào khác. Với danh tiếng là một trong hai thế lực lớn nhất kinh thành này, tôi không thể để cho người ngoài đến đây mà tự tung tự tác được. Không chỉ là đứng ngoài cuộc mà tôi còn sẵn sàng hợp tác với tiên sinh để đối phó với Đường Thập Ngũ. Gió đã đổi chiều, cuối cùng sau bao nhiêu tâm huyết Gia Lượng tiên sinh đã đạt được thứ còn cao hơn mục đích ban đầu của mình khi tới đây. Chuyến đi này quả thực ông ta đã thu hoạch được rất đặng. Trong màn tối mờ đen dần dần hiện lên một gương mặt gái xinh. Ôi, tên nát rượu này, cuối cùng thì huynh cũng đã tỉnh lại rồi. Tiểu Tú, không, đây không phải là ảo giác, không phải là mơ, chúng ta thực sự đã được trùng phùng rồi. Huynh nhớ muội dữ lắm muội có biết không? Buông ta ra, sao nhà ngươi điên khùng quá vậy, ngươi ôm chặt đến mức ta không thở nổi rồi đây. Truy Mệnh bừng tỉnh chồm dậy chộp lấy người trước mặt ôm siết khóc lóc thảm thiết. Đúng vậy, không buông tay, ta sẽ không buông tay ra nữa, vì nếu làm vậy ta sẽ tiếp tục phải sống với sự hối hận dày vò. Từ nay trở đi huynh sẽ không bao giờ buông muội ra xa vòng tay của huynh nữa. Đó là ai? Người mà ngươi đang nói đến là ai? Tiểu Tú, huynh sẽ không bao giờ để cho muội rời xa huynh nữa, vì muội chính là người mà ta yêu thương nhất. Nói xong Truy Mệnh liền đặt lên môi người con gái đó một nụ hôn kiểu pháp nồng cháy. Hành động này khiến người đối diện quá đỗi bất ngờ, không kịp phản ứng. Tình yêu là gì? Có người nói đó là lời thề vĩnh cửu, có người nói đó chỉ là khoảnh khắc bốc đồng, hoặc là sự bối rối khi bạn đối diện với đối phương. Nhưng đối với một số người thì nó có thể là lời nguyền đáng sợ nhất trên thế gian này, và sẽ mãi như thế, giấc mơ sẽ trở thành cơn ác mộng. Người đó sẽ bị chìm đắm trong cơn ảo tưởng tưởng chừng như không thể thoát ra, nó vừa cay đắng lại vừa ngọt ngào. Nụ hôn mãnh liệt với tình cảm dạt dào của Truy Mệnh khiến người đối diện dường như cũng bị mê hoặc vào trong lưới tình. Đang phê pha thì Truy Mệnh lại lần nữa lịm đi ngục đầu lên vai của người đối diện. To be continued.